Nhóm vũ trang Myanmar bác bỏ cáo buộc hạ sát 25 công nhân xây dựng. Israel tiếp tục không kích dải Gaza sau hành động của Hamas. Người Hồng Kông mang vali mua báo Apple Daily để phản đối vụ bắt bớ chấn động. Trung Quốc bắt 8 nhân viên công ty ga liên quan vụ nổ kinh hoàng. Số ca tử vong vì Covid-19 vượt 4 triệu, Delta trở thành biến chủng phổ biến nhất. Thị trưởng Moscow cảnh báo về biến chủng mới lây lan nhanh. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng hổi nhất trên kênh FBNC. Tổ chức chính trị vũ trang đối lập với quân đội Myanmar có tên Liên minh Quốc gia Karen mới đây đã bác bỏ những cáo buộc của chính quyền quân sự về việc họ bắt cóc 47 công nhân xây dựng và hạ sát 25 người trong số đó vào tháng trước. Cụ thể, tờ báo Ánh sáng toàn cầu mới của chính quyền quân sự vào tuần qua đăng hình ảnh về thi thể 25 người trong tán rừng và cho rằng nhóm dân tộc Karen đã gây ra thảm kịch. Tuy nhiên, trong bức thư ngày 16 tháng 6, phía nhóm vũ trang Karen đã bác bỏ thẳng thừng. Họ nói, chúng tôi tuân theo Hiệp định Geneva và không chấp nhận hành động sát hại dân thường trong xung đột vũ trang. Các nhóm vũ trang vốn đối đầu với quân đội suốt hàng thập kỷ ở vùng biên giới và giao tranh nổ ra ác liệt hơn sau sự kiện đảo chính ngày 1 tháng 2. Như chúng tôi đưa tin hôm qua, lực lượng an ninh Myanmar đang bị tố cáo là đốt phá làng Kinma ở miền trung đất nước sau một cuộc giao tranh ác liệt với nhóm vũ trang thiểu số vào ngày 15 tháng 6, vì quân đội cho rằng làng chứa chấp phần tử cực đoan. 2 người cao tuổi đã không tháo chạy kịp thời và thiệt mạng thương tâm trong vụ cháy. Trước đây, các nhóm nhân quyền cũng cáo buộc quân đội Myanmar đốt hàng trăm ngôi làng vào năm 2017, khiến cho khoảng 700.000 người thiểu số Rohingya Hồi giáo phải tị nạn sang Bangladesh, gây ra thảm họa nhân đạo. Tuy nhiên, lực lượng an ninh Myanmar phủ nhận cáo buộc và đổ lỗi cho người Rohingya đốt làng trước khi di tản. Theo tổ chức nhân quyền AAPP, ít nhất 865 dân thường đã bị quân đội Myanmar bắn tử vong kể từ khi làn sóng biểu tình bùng phát. Nhiều máy bay quân sự của Israel tiếp tục không kích dải Gaza vào cuối ngày 17 tháng 6 tại các địa điểm cho là thuộc quyền điều hành của nhóm phiến quân Hamas. Cụ thể, máy bay tiến hành không kích ở một địa điểm thuộc thị trấn Bethlehem và một địa điểm khác ở Khan Yunis. Cơ quan y tế Palestine không thông báo thương vong sau vụ việc, và phía Israel cũng chưa đưa ra bình luận ngay lập tức. Trước đó, cũng trong ngày 17 tháng 6, Israel cảnh báo nếu phía Hamas còn thả khinh khí cầu phát nổ, thì quân đội sẽ có hành động phản ứng. Đài truyền hình địa phương Israel cho biết, đại diện nước này ở Ai Cập đã gửi thông tin cho cơ quan tình báo Ai Cập trước vụ tấn công. Hiện đại sứ Israel đã đến Ai Cập vào hôm 17 tháng 6 và sẽ thảo luận sau về hiệp ước đình chiến được ký kết vào ngày 21 tháng 5. Đông đảo người dân Hồng Kông đã đổ xô đi mua báo giấy Apple Daily vào hôm nay 18 tháng 6, thể hiện sự ủng hộ của họ đối với nền dân chủ và phản đối việc 500 cảnh sát phong tỏa tòa soạn báo, bắt giữ tổng biên tập và 4 nhân viên chủ chốt khác, cáo buộc họ thông đồng với nước ngoài và đe dọa an ninh Trung Quốc. Apple Daily là nhật báo 26 năm tuổi, bên cạnh chuyên mục bàn tán về đời tư nghệ sĩ, còn có các bài chính luận và phóng sự điều tra về quyền lực của giới chức đặc khu. Apple Daily đã in tới 500.000 bản vào hôm 18 tháng 6, tăng kỷ lục so với 80.000 bản của ngày trước đó. Ở quận Vườn Giác, đông đảo người dân Hồng Kông xếp hàng mua báo, một số người còn mang theo xe đẩy và vali để đựng hàng trăm tờ báo mang về. Ông Tăng, một độc giả trung thành của Apple Daily cho biết, bạn chẳng biết khi nào tờ báo này sẽ chết, là người Hồng Kông, chúng ta cần giữ gìn lịch sử, bám víu vào những điều tốt đẹp càng lâu càng tốt. Dù đó là con đường khó khăn, nhưng cũng đâu còn con đường nào khác. Chỉ trong buổi sáng, nhiều sạp báo đã bán sạch sẽ. Một sạp báo dán hình logo của Apple Daily kèm theo dòng chữ "Hãy ủng hộ tự do báo chí". Được biết, vụ bắt giữ 5 người vào sáng hôm qua ngày 17 tháng 6 là lần thứ 2 cảnh sát Hồng Kông nhắm mục tiêu vào những người điều hành báo Apple Daily. Tháng 8 năm ngoái, cảnh sát đã bắt giữ tỷ phú Jimmy Lai, nhà sáng lập tờ báo, cùng 9 người khác, bao gồm con trai của ông trùm truyền thông. Ông Lai bị kết án vào tháng 4 vừa qua. Có mối quan hệ sâu rộng với nhiều quan chức Mỹ, bao gồm cựu Ngoại trưởng Mike Pompeo. Dĩ nhiên, cái tên Jimmy Lai nằm hàng đầu trong danh sách đen của chính quyền đặc khu thân Bắc Kinh. Chính quyền thành phố Thập Yển, tỉnh Hồ Bắc đã bắt giữ 8 nhân viên của công ty ga Trung Quốc liên quan đến vụ nổ đường ống kinh hoàng vào hôm Chủ nhật 13 tháng 6,
khiến 25 người chết và 138 người bị thương. Các tòa nhà của khu chợ bán rau củ và đồ ăn sáng đã trở thành đống đổ nát hoang tàn sau vụ nổ. Cổ phiếu của công ty ga Trung Quốc niêm yết trên sàn Hồng Kông đã giảm 9,7% vào sáng nay liên quan đến vụ bắt giữ điều tra. 8 nhân viên bị bắt làm việc tại một công ty con của tập đoàn ga Trung Quốc, chịu trách nhiệm cung cấp ga cho thành phố Thập Yển. Trong thông báo bắt người, chính quyền thành phố Thập Yển cho biết hệ thống quản lý an toàn của công ty không hề nghiêm ngặt và công ty cũng không tuân thủ quy trình giám sát đường ống dẫn ga, đã có những sai lầm nghiêm trọng trong công tác vận hành cơ sở hạ tầng liên quan đến vụ nổ. Giới chức cho biết đang tiếp tục điều tra vụ việc. Một cột mốc đáng buồn được ghi nhận vào ngày 17 tháng 6 khi đã có hơn 4 triệu người tử vong liên quan đến COVID-19. Theo phân tích của Reuters, sau một năm thì số ca tử vong vì COVID-19 mới chạm ngưỡng 1 triệu người. Tuy nhiên, chỉ trong vòng 5 tháng tiếp theo thì số liệu đã tăng lên hơn 2 triệu người thiệt mạng. Và hiện tại, biến chủng virus Delta đã trở thành biến chủng phổ biến nhất thế giới, theo Reuters. Dịch bệnh vẫn tấn công mạnh mẽ các quốc gia Brazil và Ấn Độ. Mặt khác, trong khi số ca nhiễm và tử vong đang chậm lại ở Anh và Mỹ, các bệnh viện đang thiếu hụt giường vì COVID-19 đã tàn phá hệ thống y tế ở Mỹ Latin. Khu vực này đang chứng kiến đợt bùng phát dịch nghiêm trọng nhất vào tháng 3 với các nước như Bolivia, Chile, Brazil và Uruguay, chật vật chặn đứng dịch và tiến hành tiêm chủng. G7 đã cam kết hỗ trợ 1 tỷ liều vaccine để giúp toàn cầu đẩy lùi đại dịch, nhất là giúp đỡ các nước gặp khủng hoảng nhất như Ấn Độ, nơi vẫn đứng đầu thế giới về số ca tử vong trung bình mỗi ngày. Ước tính cứ 3 ca tử vong vì COVID-19 mỗi ngày trên thế giới, hiện nay thì có 1 ca ở Ấn Độ. Dù số liệu rất kinh khủng, giới chức cho rằng thống kê vẫn còn thiếu sót lớn và thực tế thì số nạn nhân của virus corona cao hơn rất nhiều. Cũng liên quan đến COVID-19, thủ đô Moscow của Nga chính thức báo cáo về một biến chủng virus mới được cho là nguy hiểm hơn, lan truyền nhanh hơn, gây khủng hoảng cho hệ thống y tế thành phố. Thị trưởng Sergei Bozanin dự đoán số ca nhiễm mới trong hôm nay ở Moscow sẽ vượt hơn 9.000 người, trở thành ngày tồi tệ nhất ở thủ đô kể từ khi đại dịch bùng phát. Trước đó, cho đến đầu tháng 6, số ca nhiễm mới một ngày đều ở mức dưới 3.000 trường hợp. Thị trưởng còn cảnh báo rằng một biến chủng mới đã xuất hiện, nó đang hoạt động mạnh mẽ, nó tấn công hiệu quả hơn và khiến người bệnh khó hồi phục, đồng thời cũng lây lan nhanh. Nó có thể xâm nhập dễ dàng hơn vào hệ thống miễn dịch của người dân. Trước đó, các nhà khoa học từ Viện Nghiên cứu Vi sinh vật và Dịch tễ học Gamaleya, cũng chính là đơn vị đang chế tạo vaccine Sputnik V, nhận định rằng đợt biến chủng mới của virus có thể là nguyên nhân khiến số ca nhiễm mới tăng đột biến. Đại diện Viện Nghiên cứu cho biết, hiện chúng tôi đang giám sát tình hình dịch bệnh ở Moscow và điều đáng nói là có lẽ thủ đô đã xuất hiện một biến chủng virus mới. Tuy nhiên, Viện Nghiên cứu Gamaleya vẫn chưa có báo cáo đầy đủ về biến chủng này. Thủ đô nước Nga dự kiến sẽ ban hành thêm nhiều biện pháp nghiêm ngặt để chặn đứng làn sóng COVID-19 hiện tại. Thủ tướng Jacinda Ardern vừa nhận liều tiêm vaccine đầu tiên của hãng Pfizer vào hôm 18 tháng 6, khi New Zealand đẩy nhanh tiêm chủng cho toàn bộ dân số. New Zealand đã đóng cửa biên giới và áp dụng nhiều biện pháp phong tỏa gắt gao, nhờ đó trở thành một trong số ít quốc gia đẩy lùi được COVID-19 trong cộng đồng. Tuy nhiên, chính phủ đang bị chỉ trích vì chậm triển khai tiêm phòng. Sau khi nhận liều tiêm, bà Ardern cho biết, đối với tôi không bao giờ muốn nằm trong số những người đầu tiên được tiêm vaccine, mà nên ưu tiên cho những người ở tuyến đầu chống dịch. Tuy nhiên, tôi cũng cần phải tiêm phòng để giúp chứng minh vaccine an toàn, nó hiệu quả, và điều quan trọng là mọi người hãy tiêm phòng ngay khi có cơ hội. Khoảng 1 triệu liều vaccine Pfizer đã được triển khai tiêm ngừa ở New Zealand. Quốc gia này chưa phê duyệt sử dụng bất kỳ loại vaccine nào khác, bao gồm của hãng AstraZeneca. Cơ quan quản lý an toàn ô tô của Mỹ hôm 17 tháng 6 cho biết họ đã mở hơn 30 cuộc điều tra liên quan đến các vụ tai nạn của hãng xe Tesla, khiến 10 người chết kể từ năm 2016. Trong các vụ việc, nghi ngờ xe Tesla đã được bật hệ thống tự lái. Cụ thể hơn, nguồn tin của Reuters cho biết, giới chức Mỹ chỉ loại trừ khả năng của hệ thống tự lái Tesla không liên quan đến 3 trong 30 vụ tai nạn. Hệ thống tự lái của Tesla sẽ giúp thực hiện một số thao tác điều khiển xe, và nó đã được khẳng định là hoạt động trong ít nhất 3 vụ tai nạn giao thông chết người ở Mỹ kể từ năm 2016, theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Hoa Kỳ cho biết. Cơ quan này cũng từng chỉ trích hãng xe điện của tỷ phú Elon Musk vì thiếu cơ chế an toàn đối với hệ thống tự lái, cho phép tài xế có thể không đụng tay vào vô lăng trong suốt khoảng thời gian dài. Có ít nhất 5 người bị thương khi ô tô bất ngờ đâm vào trạm xe buýt vào ngày 17 tháng 6 ở tỉnh Bukhara, miền Tây Bắc Thổ Nhĩ Kỳ. Cụ thể, chiếc xe đâm vào nhóm người đi bộ ở huyện Omazgazi. 2 người bị thương nghiêm trọng trong vụ tông xe. Cảnh sát cho biết đang tiến hành nguyên nhân tài xế mất lái và gây ra vụ tai nạn nguy hiểm. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng của FBNC phát sóng lúc 15 giờ hàng ngày. Mời quý vị quan tâm đón theo dõi.